Xin chào các bạn. Có phải là các bạn đang tìm kiếm một chiếc loa di động nhỏ gọn, có thời lượng pin tốt cũng như là âm thanh tốt? Thì đây, hôm nay tôi sẽ giới thiệu cho các bạn một sản phẩm tên là Anker Soundcore Sport. Video này tôi sẽ đánh giá chi tiết sản phẩm này cũng như là sao test âm thanh của nó. Đầu tiên sẽ là về ngoại hình của nó. Thứ nhất thì phụ kiện đi kèm theo nó thì chỉ có hai cái này. Đầu tiên là một cái móc treo. Cái thứ hai là một cái cáp sạc. Về ngoại hình, ở phía trước và phía sau là hai cái màng loa là bằng nhựa, xung quanh thì cũng được làm bằng nhựa cứng, nhưng được làm với cái vân mà chìm nổi như này, giúp chúng ta cầm nắm dễ hơn, cũng như là chống va đập, chống sốc. Ở trên là những phím tính năng, lần lượt là phím nguồn, phím Bluetooth cũng như là phím đàm thoại, nhận cuộc gọi âm thanh, tăng giảm lượng. Đằng sau thì cũng có 4 cái chân gờ lên để loa như thế này. Và phía bên sườn của loa là một rãnh sạc, cũng như bên cạnh là một cái cổng AUX 3.5. Đó là về ngoại hình. Còn những tính năng của nó thì sao? Đầu tiên là loa được trang bị cái công nghệ Bluetooth 4.0 cho mình cái đường truyền Bluetooth tốt như là nhanh chóng. Cái thứ hai là nó có khả năng chống nước IPX7, có nghĩa là bạn có thể yên tâm mang nó đi bất kỳ ở đâu, bất kỳ chỗ nào, dù thời tiết là mưa hay là bạn có thể dơ nước, ngâm nước bẩn, rửa thoải mái, bụi bẩn thoải mái. Công suất thì rơi vào khoảng 3W. Trọng lượng thì rất là nhẹ, chỉ 230g, nhỏ gọn. Bạn có thể cho nó vào cặp sách hay là túi ba lô của mình tùy thích. Dung lượng pin thì chắc chắn rồi, dung lượng pin thì nó rất khỏe. Bạn có thể chơi nhạc lên đến 10 giờ đồng hồ và thời lượng sạc rất nhanh. Và trên loa có chức năng đàm thoại ở đây, như cái hình ở đây. Em đã thấy điều này từ đầu. Em biết anh sẽ chẳng thể vượt qua những cám dỗ cuộc đời. Anh chỉ không được là quá nhanh. Người ta nói khi yêu đừng là kẻ yêu đối phương nhiều hơn. Nhưng lỡ yêu em phải làm gì? Chắc có lẽ rất ngoan và xinh đẹp nên mới khiến anh động lòng mà bất chấp hết cả đúng sai. Vài lời em gửi anh và cô ấy, sống với nhau hay thật hạnh phúc. Đã bất chấp miệng đời thì đừng quan tâm người đau đớn. Còn những lời cuối em dành cho ngày sau qua bao không mong anh nhiều thương đau. Để trái tim ta đã mang thương đau, ta mới tìm về lại nơi chốn cũ, tìm chút sự ấm của cuộc tình xưa. Trong cuộc đời nào được như ý muốn, nhiều
đến kết thúc. Các bạn hãy cho những lời đánh giá ở phần bên dưới, cũng như là subscribe kênh YouTube của tôi. Sản phẩm này đang được bày bán tại An Tuấn ở hai cơ sở là 40 Tương Mai và 72 Trần Thử Bình. Các bạn hãy đến An Tuấn để được nhận sự ưu đãi về giá cũng như là nhận được phần quà hấp dẫn của hãng. Bây giờ xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.